Hello anh em. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục buổi trừ tà cùng cô nàng Linda ngọn nước trong Chết Ao Hài nhé. Ở phần trước, chúng ta đã biết nguồn gốc của các loại ma quỷ mà Linda đối đầu. Vậy hôm nay, hãy cùng tìm hiểu cái Easter egg và truyền thuyết dân gian được lồng ghép trong game nhé. Giờ thì hãy bật phụ đề lên và cùng Maximo bắt đầu nào. Chết Ao Hài đã rất khéo léo lồng ghép khá nhiều Easter egg về cái truyền thuyết dân gian nổi tiếng của người dân Indo. Nếu như anh em nào thích đi dạo và khám phá các bí ẩn xung quanh thành phố thì chắc chắn sẽ phát hiện ra được khá nhiều điều lý thú đấy. Người sẽ dẫn dắt Linda khám phá các bí ẩn này là một giáo sư Loli tên là Mona. Cô ta đứng ở nơi mà nhiều người kể rằng họ nhìn thấy ma ở đó, nhưng khi họ đi báo công an phường thì bị xem là hoang tưởng. Dù vậy, Mona có một niềm đam mê rất lớn dành cho các hiện tượng siêu nhiên và cô muốn chứng minh chúng có thật. Cho nên khi Linda sử dụng điện thoại để bắt con ma lẫn trốn bên trong những bức tranh của họa sĩ lề đường, Mona vô cùng bất ngờ và vui vẻ. Giáo sư bảo rằng cùng với sự giúp đỡ của Linda, họ có thể chứng minh tất cả các giai thoại dân gian truyền miệng để hù dọa con nít đều có thật. Đầu tiên là câu chuyện về ông Gepeng. Truyền thuyết kể rằng ông ta sống vào những năm 1970, thời điểm mà đô thị ở Indonesia bắt đầu phát triển và phồn thịnh. Tên Gepeng có nghĩa là dẹp lép, vì ông đã chết trong một tai nạn thang máy. Chiếc thang đó đè bẹp ông trong lúc ông mang theo bên mình một vali đầy tiền. Không ai biết được hình dáng thật sự của ông ra sao, nhưng người ta kể rằng ông rất giàu và luôn sẵn lòng cho tiền bất cứ ai gọi vào số điện thoại 7 số 7 của ông. Sau khi ông ta chết, nếu có ai dám mạo hiểm gọi số điện thoại kia thì tiền sẽ xuất hiện ngẫu nhiên bên trong một toilet bất kỳ. Nhưng ông giáo nào đang cầm điện thoại định gọi thì bỏ xuống đi, vì khi số tiền đó được lấy đi thì kẻ gọi điện sẽ chết, như cái giá phải trả cho sự giàu sang. Có người nói rằng ông Gepeng chết là đáng đời, vì ông ta làm giàu từ mồ hôi nước mắt của các công nhân dầu mỏ, từ nguồn tài nguyên của đất mẹ. Ông ta chỉ cố gắng bù đắp thiệt hại của mình bằng cách bung tiền một cách hào phóng cho những người khốn khổ. Nhưng có lẽ như vậy vẫn là chưa đủ. Ở Việt Nam chúng ta cũng có nhiều câu chuyện tương tự như vậy, và đa số những gia đình giàu có đều hay gặp tai họa khó lường. Phải chăng cái giá phải trả để có được sự giàu sang phú quý là quá đắt? Câu chuyện thứ hai là Mukarata, con ma vô diện, hay thường gọi là ma mặt đẹp. Con ma tinh nghịch này có sở thích kỳ quái là đi photobomb người khác. Nó thường xuyên xuất hiện trên những tấm hình như vậy một bóng người mờ nhạt không có mặt mũi. Ngay tới đây là thấy quen quen rồi phải không nào? Người ta nói rằng không nên chụp hình theo nhóm 3 người, vì đó là lúc Mukarata thường hay xuất hiện. Không chỉ vậy, nhiều khi ai còn cải trang làm người để xe bán đồ phòng. Nếu như ai số xui gặp phải và bắt chuyện với nó thì sẽ bị một phen hù cho muốn chửi thề. Câu chuyện thứ ba là Koloicho, quần xịp xanh lá. Nghe tên thì chắc anh em cũng hiểu rằng con ma này tượng trưng cho cái gì hay cho ai rồi nhỉ? Nó là phiên bản Indo của Yêu xanh. Tai nạn xâm hại tình dục thì ở đâu cũng có, đặc biệt là những khu phố nghèo hay khu ổ chuột. Để bảo vệ con gái mình, các hộ gia đình đã kể cho trẻ con nghe câu chuyện về một người đàn ông mặc quần xịp màu xanh lá, chuyên thờ phụng một thế lực đen tối để có được sức mạnh siêu nhiên. Để thực hiện nghi thức, hắn ta thường xuyên bắt cóc hoặc dụ dỗ bé gái, nữ sinh, kể cả bà già làm chuyện đồi bại xong rồi giết chết. Truyền thuyết về Koloicho vẫn còn vô cùng phổ biến trong xã hội và cuộc sống người Indo. Mỗi khi có tên tội phạm nào bị truy nã vì tội hiếp dâm, báo đài vẫn gọi chúng là quỷ quần xịp xanh để phê phán hành vi đồi bại đó. Kế tiếp là Suster Ngesot, ma nữ y tá què. Truyền thuyết kể rằng một cô y tá trực đêm tại bệnh viện đã bị sàm sỡ bởi một bác sĩ dây sờm biến thái bạo dâm. Sau khi xong chuyện, các bác sĩ thấy cô muốn trốn nên đã dùng gậy đập què dọa cô. Để đảm bảo không ai biết được chuyện này và bảo toàn tên tuổi của mình, hắn giết chết cô và chôn xác bên trong bệnh viện. Do chết trong oan ức, nữ y tá không thể siêu thoát nên quay về ám bệnh viện đó. Nếu có ai nhìn thấy cô, họ sẽ thấy một nữ y tá đi lê lết một chân thay vì mấy con ma bay bay trong phim Mỹ. Ngoài lại tí thì có một bộ phim về giai thoại này được công chiếu tại Indo vào năm 2007. Câu chuyện thứ 5 là hồn ma không đầu. Truyền thuyết về hồn ma này được truyền miệng rộng rãi vào những năm 90 trong khu đô thị Jakarta. Danh tính của con ma này không được xác định chắc chắn do có nhiều nguồn gốc kể khác nhau. Nhưng được nhiều người biết đến nhất là câu chuyện về một linh mục. Ông ta bị quân lính người Hà Lan xử tử chặt lìa đầu vì tội truyền đạo trái phép. Khi linh hồn của ông không thể siêu thoát vì oan ức, ông lang thang trong nghĩa trang nhưng không thể nào tìm được mộ của mình vì ông không có đầu. Nếu ông giáo nào muốn gặp ma không đầu để lang thang thì bút ngay một chuyến đến khu nghĩa trang Chirupuruk vào lúc 12 giờ đêm, và nhớ là đi theo nhóm số lẻ thôi nhé. Tiếp theo là giai thoại về con búp bê thất lạc. Đây là một truyền thuyết nổi tiếng tại Bandung, phía tây Java.
Một gia đình đang có một kỳ nghỉ sum vầy thì tai họa bỗng ập đến. Cô con gái Uzi của gia đình này bị một ông tài xế say xỉn chạy ẩu tông trúng và được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Trong lúc va chạm, cô bé đã làm mất con búp bê yêu thích của mình. Và lời nói cuối cùng của cô bé trước khi vào phòng cấp cứu là: búp bê của Uzi đâu rồi? Tiếc thầy, cô bé đã không qua khỏi. Những ai nghe được câu chuyện thương tâm này thì đã buồn cho cô bé. Họ treo những con búp bê tại nghĩa trang nhằm cầu mong cho cô được siêu thoát. Tuy nhiên, kỳ lạ thay, dù có kiểm tra hiện trường vụ tai nạn bao nhiêu lần đi nữa, không một ai có thể tìm thấy con búp bê thật của Uzi. Truyền thuyết kế tiếp là xe cấp cứu bị ma ám. Tại thủ đô Bandung, phía tây Java, hầu hết tất cả mọi người đều biết đến giai thoại kỳ quái này. Có một gia đình người Hà Lan được đưa vào bệnh viện trong một chiếc xe cấp cứu, nhưng chưa kịp đến nơi, họ đã trút hơi thở cuối cùng và vĩnh viễn ám chiếc xe đó. Kỳ lạ thay, chiếc xe bỗng tự bẻ lái quay về căn nhà bỏ hoang của gia đình đó. Sau nhiều lần bị chính quyền địa phương di dời đi, chiếc xe đều quay trở về đậu trước cửa nhà. Kể từ đó, họ đành mặc kệ chiếc xe và nó trở thành một địa điểm thu hút khách du lịch. Vào ban đêm, có người dân xung quanh kể rằng họ nghe được tiếng chiếc xe đó nổ máy, nhưng không một ai dám đến gần xem có thằng nào chơi ngu không. Vào những năm gần đây, chiếc xe đã hao mòn và reset đến mức tự nó lăn xuống đồi. Có một tay chơi xe cổ đã mạnh dạn mua chiếc xe này và bán nó cho một dân chơi khác tại Jakarta với giá 65 triệu rup, tương đương 105 triệu Việt Nam đồng. Chủ nhân mới nhất của nó nói rằng ông ta không hề gặp bất cứ hiện tượng siêu nhiên nào kể từ khi mua nó. Ông đang trong quá trình tân trang lại chiếc xe để trưng bày, và nhiều người tin rằng khi nó được sửa sang và hoạt động lại bình thường, nó sẽ tự quay trở về bãi cỏ thân thuộc tại Bandung. Câu chuyện thứ 8 là căn phòng 308. Đây là một nơi có thật. Các anh em có thể book ngay cho mình một vé đến Indo và tham quan căn phòng huyền bí này tại khách sạn Inna Samudra Beach Hotel ở miền Tây Java. Nơi này nổi tiếng với bức tranh của nữ hoàng biển Nam Kanchen Ratu Kidul. Sắc đẹp tuyệt trần của bà được thể hiện trên bức tranh một cách hoàn hảo. Nó toát lên cái vẻ hào quang huyền bí, khiến cho nhiều người muốn được tiếp cận bức tranh, thậm chí còn tiến hành các nghi lễ để khẩn cầu nữ hoàng. Người ta tin rằng nếu như lời cầu khẩn đó đến được tai của Kanchen Ratu Kidul, bà ta sẽ biến ước mơ của họ thành hiện thực. Tuy nhiên, để được trình diện trước mặt nữ hoàng, kẻ đó nhất định phải trong sạch hoặc phải tẩy trần tĩnh thân trước khi bước vào phòng 308. Nếu không, phù hộ đôi chi thì chưa thấy, nhưng xui xẻo là chắc chắn. Còn nữa, nữ hoàng Việt Nam thích nhất màu xanh lá. Nếu du khách nào không tin và mặc quần áo màu này, thì tai họa và xui xẻo sẽ dồn dập xảy ra tới mức cái cồn cát không. Kế tiếp là cây cổ đỏ bị ma ám. Nằm ở phía nam Java, cây cổ đỏ là di tích lịch sử nổi tiếng của Surabaya. Đây từng là một chiến trường giữa quân đội Anh Quốc và quân giải phóng Surabaya, đồng thời cũng là nơi mà đại tướng Maulaby của Anh bị ám sát. Hồn ma của ông ta được người dân trông thấy vẫn còn lững quẩn quanh đó. Từ đó, chẳng mấy ai dám đến gần cây cầu quá lâu, và nó trở thành địa điểm lý tưởng cho những ai muốn tự kết liễu đời mình. Vì vậy, cây cầu này ngày càng bị ám nhiều hơn theo thời gian. Chỗ này so với khách sạn Indimoy chắc cũng 19 110. Câu chuyện thứ 10 là về con ma điếc. Mọi thứ bắt nguồn từ một người đàn bà bị điếc. Bà ta là một nạn nhân cùng với thanh niên phóng nhanh vượt ẩu, chạy xe cắt dây thắng và thích nhang bàn thờ. Sau khi chết, bà ta không cam tâm vì mình chết ăn xẹt như vậy. Bà hận những kẻ còn sống. Bà ta quyết định đi ám mọi người bằng cách khiến cho họ bị điếc tạm thời trong những khoảnh khắc nguy hiểm, để họ hiểu được sự đau đớn mà bà đã trải qua. Vì vậy, nhiều người tin rằng bà ta chính là thủ phạm tạo ra các vụ tai nạn như bị xe lửa cán, trong khi nạn nhân vẫn rất nhẫn nhơ trước khi điều đó xảy ra. Cứ như là họ không hề nghe được tiếng xe sập sình nên nổi đang tiến đến gần họ. Và câu chuyện cuối cùng là con ma gáo già Nenek Gayung. Đây là một giai thoại lừng danh khắp Indonesia vào thời điểm tháng 12 năm 2011. Người ta gọi con ma này là ma gáo già vì nó là một bà già lúc nào cũng cầm theo một cái gáo múc nước. Nếu ai nhìn thấy được bà ta thì sẽ chứng kiến cảnh bà đang múc nước tắm cho một cái xác chết nào đó. Nếu ông giáo nào lỡ làm bi thuốc lao xong ngáo quá không chịu bỏ chạy mà dám tiếp cận nói chuyện với bà gáo, thì xin chúc mừng cho ông giáo được một vé phục vụ tắm tiên, xúc bên săn con từ bà già. Tiền thì khỏi cần trả đâu, vì sau 7 ngày bà sẽ trả bằng tính mạng của mình. Bà già này còn có một ông chồng ma mị không kém. Tên của ông là Kakek Chankun và là ma quốc già, như truyền thuyết về lúa ma liệm trắng Bochon. Ông trỗi dậy là vì nghi lễ chôn cất bị sai sót hay không hoàn tất. Hồn ma của ông luôn cầm theo một cây cuốc để hù dọa mấy đàn trẻ trâu trên 50 trong nghĩa địa.
bắt tụi nó phải đi tìm và chôn lại thân xác của ông cho đàng hoàng. Khi hoàn tất mọi giai thoại về ma quỷ dân gian, Linda quay trở về gặp giáo sư Mona. Bà vui mừng cảm ơn Linda đã giúp bà hoàn tất việc nghiên cứu. Để tạ ơn cô bé tốt bụng, Mona đã Linda một chầu cà phê. Cả hai người ngồi trên băng ghế, vui vẻ bàn luận với nhau về các hiện tượng siêu nhiên. Đây quả thật là một cảnh tượng yên bình hiếm hoi khi Linda nở nụ cười với một người bạn mới. Sau bao nhiêu thứ cô đã trải qua, niềm vui ít ỏi này là vô cùng quý giá. Trước khi kết thúc video này sẽ là một vài dự đoán về các tình tiết trong Get Out 2. Đây chỉ là những giả thuyết cá nhân của Maximon, chứ chưa có thông tin chính thức nên anh em xem cho vui thôi nhé. Đầu tiên là cô mèo trắng. Khi đi sâu vào khu rừng, Linda sẽ tìm thấy một đống đổ nát. Ở bên trong đó là con Buto Icho và con mèo trắng đang ngồi trên tay của nó. Vậy là anh em chắc đã hiểu chủ nhân của chú mèo là ai và tại sao nó lại thường xuyên giúp đỡ Linda rồi nhỉ? Nhưng chưa hết. Phía dưới chỗ Buto Icho và con mèo ngồi là một tầng hầm nhỏ. Khi Linda xuống đó, cô bé sẽ thấy một ký hiệu hoàn toàn khác với dấu ấn mãn xà. Có khả năng đống đổ nát này chính là ngôi nhà bị cháy của Linda năm xưa. Và cái ấn mà cô bé tìm được có thể chính là gia huy của nhà Melinda. Bên cạnh đó vẫn còn điểm khó hiểu. Tại sao con mèo đã đưa Linda đến gặp Laurent và Siska sau khi cô bé thức tỉnh được sức mạnh của mình? Chẳng lẽ nó nghĩ rằng khi đó Linda đã đủ sức để đối mặt với nghĩa vụ của mình sao? Ngoài ra, đa phần thời gian trong phần 2 này, Linda vẫn chưa đánh thức được sức mạnh của mình với đặc trưng là đôi mắt đỏ. Nhưng ở cuối phần 1, nếu anh em vẫn còn nhớ thì Linda vốn là cái tóc ngắn và cô cũng có thể sử dụng đôi huyết nhãn kia. Còn lời nhắn của Ira thì nói về một hiểm họa từ một người đàn bà nào đó. Từ đó suy ra, những sự kiện trong phần 2 diễn ra trước đoạn kết của phần 1. Và có thể Siska vẫn chưa chết. Ả ta chỉ lợi dụng sức mạnh của Linda để giúp ả đạt được một thứ gì đó mạnh mẽ hơn. Có thể là một trạng thái mạnh hơn. Đến mức Ira phải nhắn tin cho cô bạn của mình để cảnh báo. Cho nên rất có thể chúng ta sẽ có Get Out 3 để Linda kết thúc ân oán với cô giáo của mình. Dù sao thì đây vẫn chỉ là những phỏng đoán của Maximon mà thôi. Khi có thông tin chính thức thì Maximon sẽ update ngay nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để đón xem các video thú vị. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.